cưới. Xin được chào mừng tất cả quý vị, chúng ta đang cùng đến với chương trình Yêu Là Cưới. Thưa quý vị, quý vị cũng thấy đó, không khí xuân đã tràn ngập ở khắp mọi nơi. Các Tường và Quang Bảo ở đây cũng rất là nôn nao, chắc là quý vị cũng nôn nao. Quý vị đã sắm đồ Tết chưa? Quý vị đã có quần áo đẹp để đi chúc Tết đầu năm chưa? Tường và Quang Bảo hình như là chưa có. Đúng chúng ta rồi. sẽ cùng nhau đi sắm đồ Tết nhí. Yep. Ví dụ như là cuối năm chúng ta giả là một cặp đôi đi, để sang năm chúng ta được may mắn trong tình duyên. Thôi đừng có giả làm cặp đôi, làm cặp đôi chị không có lì xì cho em được đâu. Hả, kỳ vậy? Đúng rồi. Quý vị đã chuẩn bị sẵn những bao lì xì để ngày đầu năm lì xì cho tất cả những con em trong gia đình mình chưa? Ôi, nhiều thứ để chuẩn bị lắm thưa quý vị. Nhưng ngay bây giờ quý vị cũng đừng quên bỏ lỡ theo dõi Yêu Là Cưới. Xem xong Yêu Là Cưới rồi chúng ta mới bắt đầu tiếp tục đón Tết quý vị nha. Chúng ta cũng sẽ gặp gỡ hai cặp đôi, xem họ sẽ chia sẻ những gì trong những ngày cuối năm như thế này. Xin mời quý vị. Cái Tết năm 2015 bạn về quê vào lại thì em mới cầm điện thoại em chơi, lúc ấy thì em mới thấy có tin nhắn là cho người yêu cũ. Ở gần nhà em cũng có khách sạn nữa. Và ngay bây giờ xin mời tất cả quý vị, chúng ta sẽ cùng nhau gặp gỡ cặp đôi đầu tiên của ngày hôm nay. Xin mời. Wow. Sắc xuân tràn về. Vàng rực. Xin mời hai bạn chia sẻ với mình đi Mình là thấy xuân rồi ha. Dạ, em lời nói đầu tiên em xin chào chị Cát Tường và anh Quang Bảo, chào tất cả quý vị và các bạn đang xem chương trình. Em tên là Nguyễn Đức Việt, năm nay em 24 tuổi, em đang sống và làm việc tại Đồng Nai. Em nghề nghiệp chính của em là làm văn phòng. Em chào chị Cát Tường, em chào anh Quang Bảo. Em là Hoàng Thị Thu Hà, năm nay em 25 tuổi. Em ở Biên Hòa, Đồng Nai nhưng mà quê gốc của em ở Quảng Trị. Các bạn quen nhau trong cái trường hợp nào? Hai đứa em quen nhau là do là em làm chung công ty với lại vợ em. Lúc đấy là em làm ở trên văn phòng. Nhưng mà một thời gian là em mới chuyển công tác. Chuyển công tác là em mới xuống dưới xưởng là trực tiếp sản xuất để em làm. Thì lúc đấy em mới gặp vợ em. Cái ấn tượng đầu tiên của em là ở trong chuyền á, thì phụ nữ nhiều lắm. Thì chuyền sản xuất thì là nữ nhiều hơn nam. Có cái nổi bật là vợ em là mặc cái yếm mà màu hồng, chơi nổi lên. Rồi với lại cái nón thì là cái nón của người ta là để chụp xuống cái mặt, là để cho khỏi giống như là nóng á. Nóng thì cô này làm đúng luôn, là dở lên vặn lên là nhìn thấy mặt là coi như là nhìn sáng sủa lắm, nhìn sáng nhất trong đó, cho nên ấn tượng là nhìn cái là thấy liền đấy, gọi như dễ kiếm liền, đập vô mặt liền. Em ấn tượng gì về ảnh? Dạ em là đen. Đen xưa giờ luôn đó hả? Dạ đen, mặc đồ quê lắm, mặc quần tây mà ống loe. Áo thun thì dài này. Rồi xong có cái nổi bật nhất là được cái hai lúm đồng tiền. Dạ, nên em để ý. Dạ. Rồi ai bắt đầu nói chuyện với ai trước? Anh. Dạ, lúc đấy thì là em thì đang ngồi làm ở dưới á, thì em thấy cứ đi qua đi lại. Em mới hỏi cái thằng bạn thì ngồi sát bên á, làm đồng nghiệp á, em mới hỏi chứ nhỏ đấy nhìn đã mà có số điện thoại không, cho tôi xin số điện thoại tôi thử gọi điện coi. Xong cái thì nó mới cho em số điện thoại. Thì về tối em cũng gọi điện bình thường, em gọi lên lúc có 9 giờ mấy rồi á, vừa bắt máy lên là em nhây lắm, kêu ngủ đi, xong cái em cúp máy luôn. Thì giống như kiểu mà trêu ghẹo vậy. Xong cái thì nó tức là phải gọi điện lại thôi, không biết ai hết, tự nhiên gọi lên cái đùng cái kêu ngủ đi, cái gọi điện lại. Xong em gọi em nhắn tin lại, em hỏi ai vậy, anh kêu là em là người vô duyên nhất truyền đấy, bởi vậy em mới biết anh đó. Vô duyên nhất truyền. Dạ. Rồi tự nhiên gọi tay kêu ngủ đi. Vậy là rồi chừng nào mới là quen nhau? Thời gian sau á, là tầm là có nửa tháng sau thôi. Cái lúc đó là em quen là ngay tháng 9. Đỡ cái là nếu mà quen ngay tháng 8 là ngay sinh nhật. Cho nên là qua sinh nhật rồi, cái sinh nhật trước là đỡ phải lo rồi. Trời đất ơi, đỡ tốn. Của bạn này hay của bạn? Bạn này đúng sinh nhật của bạn gái em. Đây, quen đỡ quá, qua sinh nhật đỡ tốn quà. Quen sớm trước 1 tháng là tốn tiền. Chiêu đó chị ơi. Nhưng mà có cái là qua cái tháng 9 thì lại tới tháng 10 là cũng dính ngày 20 tháng 10. 20 đâu tặng quà đâu. Trời ơi, 1 năm mà tặng quà. Em yêu bạn này gì vậy? Là cái lúc đó là còn đi học đi làm, kiểu sinh viên ấy, thì đâu có bao nhiêu tiền đâu, vừa đi học rồi lại trang trải cho việc làm nữa, cho nên là cũng không có bao nhiêu tiền hết. Không, lên sau anh tốt lắm, anh mua đầm mua váy chờ em đi chơi. Cái lúc sau là em chuyển công tác công ty khác, thì cái công việc em lúc đấy là em học xong rồi là nó ổn định rồi, là nó cũng đầy đủ rồi, cho nên là lúc ấy có điều kiện hơn là cứ chở đi mua váy đầm.
cái hôm đó em đi coi đá banh là được 3 tháng á, là lúc tháng 9 là tới tháng 12 á là hai người đi coi đá banh. Em thì em mê đá banh lắm, em coi là em để ý đá banh không à, chứ em không có gọi như là dẫn đi chơi chung cho có bạn gái đi chung với mấy đứa bạn thôi. Xong cái bắt đầu sau đợt đấy về là giận em. Khi mà giận xong thì lúc ấy khoảng chừng mấy ngày sau á, 3-4 ngày sau á, thì giống như là mình thấy thiếu cái tình cảm mình nó lớn rồi á, mình cũng thấy thích rồi, thấy là nó thiếu thốn, cho nên là mình cần phải gọi như là làm hòa. Thì lúc ấy giận lâu lắm, em mới nhắn tin em kêu là khi mà anh đã yêu em rồi, khi em đã yêu em rồi thì em lại không chấp nhận anh sao. Thì cái lúc đấy thì là chấp nhận đó hả? Dạ. Là đàm cho vô thế luôn á đúng không? Bắt buộc phải chấp nhận. Vậy là quen tới nay 2014 là giờ cũng là được 7 năm. Quên 3 năm. 3 năm 2 tháng. 3 năm 3 năm trời, còn có những cái chuyện vui buồn gì với nhau giữa hai bạn? cái Tết năm 2015 bạn về quê xong á, thì bắt đầu là vào lại đây. Vào lại thì em mới cầm điện thoại em chơi. Lúc ấy em chưa có điện thoại ngon, em có điện thoại cùi thôi, mà bạn thì có điện thoại giống cảm ứng rồi. Thì em mới cầm điện thoại em lướt lên thì em mới thấy có tin nhắn là cho người yêu cũ, nhưng mà tất cả xóa đi hết rồi, chỉ còn lại đúng có một câu thôi. Mà chị biết là câu gì không? Câu gì? Cái câu là ở gần nhà em cũng có khách sạn nữa. Đó. Mà giờ em hỏi anh Quang Bảo là giờ đặt trường hợp như anh Quang Bảo là đàn ông đi, thì nếu mà anh đọc được cái tin nhắn đấy thì cái phản ứng với lại cái suy nghĩ anh là suy nghĩ gì sao? Anh suy nghĩ theo hướng nào? Anh nghĩ chắc là tại vì người ta đi du lịch xong mà anh giới thiệu khách sạn thôi em. Không lẽ em Đâu muốn nghĩ gì khách khác sạn dùng cho bạn trai cũ với bạn gái mới của anh ấy mà ở gần nhà mình? Vô lý quá. Đó thì chị Quá vô lý. xóa hết đi rồi, chị sợ em biết mà xóa hết đi rồi. Sót lại tin Mà đúng có một cái tin đó, tin cuối và phải mà chào anh hay chào em gì đỡ cái tin là Chốt ở vô. gần nhà em có khách Mà sạn nữa. sau cái tin đó có chữ ok không? Hả? Thì có đúng chữ ok không? có đúng bên này nhắn đi thôi. Bên kia không trả lời. Chứ không trả lời, cái trả lời thì nó vỡ lở ra rồi. Không, cái đó là cái anh kia nhắn tin trước là anh nói vô nhà em chơi, mà trong buổi tối thì sợ anh nói là anh về tối thì anh về trễ quá thì anh muốn ở lại chỗ nhà nghỉ hay đâu, chứ nhà em đâu ngồi lại được đâu. Thì em nói là ở gần nhà em cũng có khách sạn, thì anh vô đó anh nghỉ, anh vô nhà em chơi xong anh vô đó anh nghỉ, chứ không có gì hết trơn á. Không có gì hết trơn, sao Dạ. có tin nhắn? Không, anh ấy ghen lắm. Mà sao xui còn được cái tin nhắn đâu mà anh bắt được chứ. Xui ha. Xui. Nhưng mà bây giờ chia tay rồi, bây giờ quen bạn trai mới rồi mà còn hẹn bạn trai cũ tới thăm ngày Tết làm chi nữa? Thì em nói vô nhà em chơi, chẳng lẽ em không cho? Có đầu năm đầu tháng luôn hả? Thì đó ngay dầm giấc mùng 10, 11 thì là đi vào đó. Thì em nói em không tin thì gọi điện chị hai em á, tại vì lúc đó có chị hai em ở nhà với em rồi, chứ không phải là một mình em à. Xong em gọi điện em hỏi chị em. Mà khúc đó là cái anh bạn đó đã tới nhà Dạ thăm có rồi. Dạ có tới nhà em chơi rồi. Rồi xong ấy nó mượn nhà nghỉ cũng gần nhà em nó luôn á. Nó có thật, đó là chuyện. Lúc đó xong dẫn ra gặp anh kia luôn, rồi mướn cho phòng ở kế bên luôn. Ta đi mất tiêu rồi. Kia ở Đắk Lắk, em ở Đồng Nai sao mà Đây Đồng đi Nai, được. của em ở Quảng Trị. Nói chung lúc đầu là một năm đầu tiên là hai đứa em cũng bị mâu thuẫn hơi bị nhiều. Tại vì là em còn vướng vẫn tới người yêu cũ nhiều lắm. Dạ. Mày có biết không? Dạ biết, em Biết chứ, biết hết. Hèn chi nửa điên cũng đúng. Dạ, biết hết. Đâu nhiều lúc cái hình giống như trên Facebook mà 100 like là phải coi đó nó có like hay không nữa, phải coi đó nó có like hay không nữa. Nhưng mà có cái là lúc mà tụi em đi chụp hình cưới á là chưa thấy like 300 mấy chục like mà không thấy like. Rồi Còn tất cả các hình khác là đều like. Tại vì hình cưới cái bằng mặt em vô có like, chụp một mình mới like chứ, đúng không? Anh ghen lắm. Rồi bạn này có phải là hình mẫu ý tưởng của bạn không? Cái gu của em á là nhỏ con. Nhỏ con mà cứ đầy đặn người á là được, là đúng vừa luôn, ngay luôn. Dạ lúc đầu mà em không có cho. Sao vậy? Mẹ em nói là ở xa quá, về tôn giáo là anh đào chúa nên mẹ em không cho. Dạ, ở sau Tết là anh về anh thuyết phục ba mẹ em về xin ba mẹ em cho phép quen em.
Cái lúc đó em về đó chơi á, là cái hôm đấy Tết là mùng 4 Tết là em tại vì em là con út rồi cho nên là em phải ở nhà em với ba mẹ em á, cho nên là mùng 3 Tết em mới đi được. Mùng 3 Tết em đi thì em mới đi trên đường đi ra ngoài đấy thì là em mặc quần đùi với áo thun thôi. Lên xe cái đi ra tới ngoài đấy là em vào siêu thị em thay đồ lên đồ là đóng thùng đồ làm lịch sự lắm. Đó là để vô là tạo ấn tượng trước. Đi vô thì cũng may là đi vô là vừa mới vô tới nhà là chuẩn bị đám nói của chị, cho nên là mình sợ mẹ nhất. Có cái là lúc ấy mẹ đang là lu su bu hết, tại vì đang chuẩn bị đám nói mà đâu có thời gian mà để quan sát mình hay gì. Mà em thì em nhanh lắm, mấy cái việc mà ấy thì em lẹ lắm. Em vô thì tiện là đang khó chịu nóng trong người nữa, em vô em thay đồ cái là em ra em phụ luôn. Cũng đi ra đồng làm, em có bao giờ em ra đồng đâu, cũng đi ra đồng làm, cũng cày bừa rồi dắt trâu đi luôn. Biết không? Biết, em làm lắm, cứ miễn là cứ người ta làm được mình nhìn là mình làm được thôi, không được 10 thì cũng được 7, 8. Rồi xong cái lúc mà đi về á là em với bạn đi tàu về á, ngồi em mới đăng hình Facebook. Em đăng là ba bạn đi trước với là em là đằng sau là cầm cái bừa mà đi sau á. Em đăng hình lên em mới kể là giống như là em mới nói là cái cảm xúc của em là lúc đó là lần đầu tiên là mình thấy con trâu với cái cày, rồi cảm giác của người quê cái tình thắm nó đầm ấm, rồi nhiều lúc đi ra ngoài đồng mà một cái bánh cái kẹo nó cũng ngon. Thì em đăng cái em tang tên nhỏ em vô, tang tên út vô, tại vì biết là ở nhà với ba mẹ mà. Đó là út mới đọc được, cái út đưa cho ba mẹ đọc. Đấy, đọc xong gọi điện gì không biết, nữa là hình như là đồng ý đấy. Lúc đó là nhờ vậy đồng ý đó hả? Mẹ nói là ở thành phố, Việt nó ở thành phố mà nó về nó thấy ba mẹ về nó thương ba mẹ cũng tốt, cũng được. Dạ, nói chung là ba mẹ chắc chấp nhận. Dạ, em chỉ muốn anh là bớt hút thuốc lại, bớt xem đá banh lại. Bây giờ vẫn còn xem đá banh nhiều hả? Dạ, mê đá banh lắm. Bà coi là vẫn bỏ em qua một bên. Dạ, không bữa nay là em không đi nữa, rủ em đi em không đi nữa, em ở nhà mà. Rồi những lúc mà giận dữ thì giận quá, ví dụ như coi đá banh quên em luôn, giận em luôn thì em làm gì? Thì em không nói chuyện thôi, em im lặng thôi, em không bao giờ em nói gì hết trơn, em im lặng thôi. Bạn có xin lỗi gì không? Dạ có, mà bạn sợ nhất là em im lặng. Thì giận thì ai không sợ gì. Mà em cứ làm hoài. Không, em cái hôm nào giống như em mà đi coi đá banh á, tối em đi coi đá banh á thì là em đã làm xong cái việc gì cần làm trước rồi. Ví dụ em chở đi chơi hay gì là xong xuôi hết rồi thì về là em đi coi đá banh thôi. Em thấy bạn này còn có những cái tật xấu gì? Em muốn bạn thay đổi gì nữa? Hay lo chuyện bao đồng lắm. Bao đồng là chuyện sao? Giống như là bây giờ mà người ta mà mượn đồ mình đi, người ta tới nhà lấy, người ta mượn của mình là người ta phải tới nhà mình người ta lấy. Còn đây là kêu em mang đi cho người ta nữa. Trong khi đó nhiều lúc em đang ở nhà, em đang ăn uống hay gì á, em kêu chứ thì ai mà làm gì thì tự mà tới lấy, chứ đâu phải là ấy đâu mà bắt em phải mang đi nữa. Rồi chắc chắn là đám cưới rồi phải không? Không bị thay đổi đúng không? Chắc chắn là ra riêng anh cưới em á. Ra riêng anh cưới em. Cho cơ hội cuối cùng hai bạn có muốn nói với nhau, hứa hẹn điều gì với nhau? Em muốn có một cho nó tăng lên xíu, đừng vừa vừa nữa, yêu nhiều nhiều chút. Giờ em đây, em nhắm mắt lại đi. Sẽ luôn thật gần bên em, sẽ luôn là vòng tay ấm em, sẽ luôn là người yêu em, cùng em đi đến chân trời. Lắng nghe từng nhịp tim anh, lắng nghe từng lời anh muốn nói. Vì em luôn đẹp nhất khi em cười, vì em luôn là tia nắng trong anh, không xa rời. Wow. Nói chung là một cái tình yêu bình yên cũng là một tình yêu đẹp. Và người miền Trung thì cũng chịu đựng nhiều, hy sinh nhiều, rất là tinh tế trong cuộc sống. Chúc hai bạn sớm có một cái mái ấm gia đình hạnh phúc riêng của mình. Bây giờ là đến phần vòng xoay may mắn. Các bạn sẽ có cơ hội nhận về cho mình là một combo váy cưới cao cấp trị giá 15 triệu đồng đến từ Linga Bridal, một suất chụp ảnh cưới trọn gói đến từ Allen cũng trị giá 15 triệu đồng luôn. Chúng ta còn có một voucher quà tặng trị giá 2 triệu đồng đến từ Moment Baby Casting, một thẻ xem phim trị giá 1 triệu đồng đến từ Cinebox, và ngoài ra là 4 bình sữa đến từ chương trình Yêu Là Cưới. 4 bình sữa thần thánh. Mời hai bạn quay. Chụp hình cưới rồi, bây giờ có váy cưới chưa? Yeah. Chưa có váy cưới hả? Đó. Hôm nay ai chọn hai bộ dài đẹp quá vậy? Anh chọn luôn hả? Tinh tế quá ha.
thêm một suất chụp ảnh cưới trọn gói từ Allen trị giá 15 triệu đồng nữa. Xin chúc mừng hai bạn rất nhiều ạ. Về tới bến xe miền Đông là sáng thì Lâm cũng có ra gặp em, xuống xe em thấy người sao mà đen đen mà lùn sao 4 mắt nữa. Cái em lên xe em về luôn. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ đến với cặp đôi thứ hai của ngày hôm nay. Xin mời. Thôi chào hai em, mời hai em ngồi. Em chào chị Cát Tường xinh đẹp và anh Quang Bảo xinh xắn. Cảm ơn em. Ủa xinh xắn hả? Wow. Xinh đẹp và đây xinh xắn. Dạ em là Lại Văn Nam, năm nay em 25 tuổi, em nghề nghiệp là kinh doanh tự do. Còn đây là Lâm, bạn gái của em. Dạ em chào chị Cát Tường, chào anh Quang Bảo, là chào khán giả chương trình. Em là tên là Kiều Lâm, em đến từ Bình Định á. Năm nay em 25 tuổi. Hai bạn bằng tuổi nhau ha, Bình Định dữ lắm nha. Trời ơi, voi đi quyền. Võ Tây Sơn đó Bị chị. đánh chưa? Bị rồi chị, đi hoài. Trời ghê vậy. Không nói chuyện vui, bắt đầu mở nói chuyện vui. Tôi nói chơi thôi, đâu có ngờ có thiệt. Thôi mình nói lại cái cơ duyên mình gặp nhau trước đi. Dạ cơ duyên thì hai bọn em cũng quen nhau gần được 7 năm rồi. Thì 7 năm. Dạ. Có một bạn gái gọi nhầm số cho em. Thì trong quá trình đó thì vài tuần đầu thì bọn em cũng có nói chuyện qua lại. Người bạn gái đó có nhận em là anh trai. Thì trong thời gian đó thì em có ở nhà rồi đi nghỉ vụ. Thì trong quá trình đi nghỉ vụ thì em ở trong đó em có lục lại danh bạ thì có số em gái. Thì em mới gọi là hỏi thăm, hỏi là có người nào không dễ thương không làm mai cho em. Với là một điều kiện dễ thương nhưng mà không được 4 mắt. Có người em gái đó cũng có và có giới thiệu cho Lâm và cho em số điện thoại. Trong quá trình đó thì Lâm cũng có gửi hình cho em coi. Thì lúc đó là đang xài điện thoại cùi lắm. Thì cái điện thoại thì nó mờ mờ ảo ảo thì em coi thì em thấy như búp bê vậy. Nói chung cũng không được thấy rõ lắm. Người như búp bê là sao? Là xinh hay là hỏng xinh? Cũng dễ thương. Búp bê phải xinh chứ không là búp bê ma hay sao? Búp bê Ai không biết xinh. được thì phải hỏi kỹ. Nói chuyện sau một thời gian thì bọn em cũng nói chuyện qua lại vậy, hỏi thăm xong rồi có một ngày thì em được về phép 10 ngày về thăm nhà. Thì em có gọi cho Lâm là hẹn nhau ra bến xe miền Đông gặp mặt. Về tới bến xe miền Đông là sáng thì Lâm cũng có ra. Lâm cũng có ra gặp em thì em xuống xe em thấy người sao mà đen đen mà lùn sao 4 mắt nữa. Em nói Ủa cho hình không thấy 4 mắt hả? không em thấy Vậy là lúc chụp đó hình theo mắt kiến hả cưng? không thấy mắt Dạ kiến. chụp hình sống ảo. Cái em lên xe em về luôn. Là không gặp. Không có gặp, nhìn nói chuyện vài câu xong em lên xe em về luôn. Là ý là em về theo với mấy người lính nữa. Là hối rồi đó. Là hối là lúc đó xe cũng về tới Bình Dương, là nhà em với Bình Dương á. Là em lên xe em về luôn. Qua mấy ngày sau thì em có gọi điện hỏi thăm rồi rủ xuống Bình Dương chơi. Mà lúc đó em cũng chảnh lắm. Không khoái người ta rồi còn rủ người ta làm chi? Đen xấu xấu gọi làm gì? Không, lúc đó là buồn gọi nói chuyện gì. Ý là em cũng quen nhiều lắm, xoay cua. Sơ cua nữa, ghê không? Tại vì lúc quen á là nói chuyện qua điện thoại á, là hai đứa nói chuyện cũng nhiều, thấy cũng hợp, kiểu như ảnh nói chuyện hình như không biết lúc đó giả đò hay sao chị, mà nói chuyện kiểu như cũng nhẹ nhàng tình cảm lắm, nên em thấy cũng thích nên mới ra bến xe miền Đông gặp mặt. Lúc gặp xong thì ảnh nói vài câu, sáng nay em đi học xong em chạy ra đây, rồi ảnh đi lên xe về luôn. Cái từ đó em kêu sao mọi người gì mà tránh dữ, em thấy cũng kiểu như hơi tức. Cái là vài ngày sau ảnh gọi điện lại nói chuyện bình thường. Ảnh rủ em xuống với Bình Dương chơi. Lâm với người em gái cũng xuống chơi thì có ở bến xe Bình Dương á, đợi em cũng khoảng cỡ hơn 1 tiếng thì em mới ra đón. Thì ra đón xong rồi về quán cà phê chơi thì em cũng có giới thiệu với bạn bè đây là bạn em với thành phố xuống chơi. Là cô này tự đưa từ thành phố xuống Bình Dương chứ không phải là em lên thành phố rước hả? Dạ không. Rủ vậy thôi á hả? Rủ chơi vậy thôi Vậy hả? mà xuống thiệt chị. Lúc gặp mặt đó là lần đầu tiên á, xong rồi ảnh vô nghỉ vụ lại, khoảng gần 3 tháng sau ảnh mới về. Ảnh mới về từ lúc đó em học thành phố, ảnh với Bình Dương cứ hai chạy lên chạy xuống để đi chơi chung với nhóm bạn của em nữa. Nói chung cũng tiếp xúc cũng nhiều, nên từ đó là ảnh lên cũng hay giúp đỡ chuyển trọ đồ, hay nói chung em có khó khăn gì nhờ ảnh thì ảnh chạy lên. Từ đó thì mới tình cảm nó nảy sinh cách tự nhiên vậy chị. Có một ngày là em lên thành phố chơi, có vụ Lâm ra công viên. Thì cái ngày đó thì nói chung là em phải mạnh dạn để em nắm tay được mà. Em nắm được bàn tay thì em phải nắm tay được, thì lúc đó nắm cũng ấm lắm chị. Và đi cũng nói chung là nắm, thì từ lần đó là bọn em nắm tay đầu tiên. Là đi tham quan công viên. Có hung không? Hôn thì chưa. Là bao lâu mới hung? Hôn thì khoảng Lục lại vài tháng chị. Vài tháng sau mới hung? Cũng công viên đó luôn.
Thì 7 năm yêu nhau thì trải qua nhiều cái cũng có nhiều khó khăn. Lúc mà ảnh bị kính nó cắt găng tay ấy chị, là em cũng nghe là thấy đứt găng tay, thấy cũng lo là em chạy xuống dưới Bình Dương để thăm ảnh, thăm nuôi ảnh 3 ngày. Nặng lắm hả? Sao phải thăm nuôi 3 ngày ghê vậy hả? Đứt găng tay thì cũng nặng đó chị. Bàn tay hay là trên tay? Ganh tay. Rồi lúc đó là yêu nhau thêm một khúc nữa. Trước đó anh cũng có quen xe cua nhiều cô á, nhưng mà lúc mà anh bị như vậy á, không có cô nào đến hết trơn á. Chỉ ra em xuống mình Lâm xuống nuôi em, thì lúc đó em mới biết là đây là đi với em là đến suốt cuộc đời còn lại. Lúc đó em mới nhưng mà lúc đó biết vậy nhưng mà có bỏ mấy cái sơ cua không? lúc đó bỏ vậy. Chắc không? Cũng chưa bỏ lắm. Chưa chắc. Xe cua là chỉ là lúc mới bắt đầu thôi. Lúc đó thì cũng tình cảm cũng chưa có nhiều á, nên em cũng không để ý tới. Hồi đó cũng mới quen thôi, phát hiện ra là có bạn gái nhắn tin cho ảnh. Thời gian ảnh dành cho em nhiều nên em không có bao giờ nghĩ tới là ảnh có bạn gái hết. Khi mà phát hiện tin nhắn thì em mới biết. Rồi ảnh cũng giải thích là có tình cảm với người kia một chút thôi, nhưng mà không có bằng em. Mà lúc đó em cũng sao cũng không, em chỉ nói chuyện với bạn đấy một chút thôi. Em kêu là em hỏi là bạn gái đó với anh Nam là quen nhau lâu chưa. Em nói chuyện với cô đó hả? Dạ. Lấy số điện thoại em, lấy máy em, lấy số điện thoại. Em chỉ nghĩ đơn giản là em chỉ muốn biết sự thật thôi, là nếu mà bạn đó với anh Nam mà quen trước em á thì em rút lại thôi chứ. Em nhẹ nhàng quá ha, em có vẻ thoải mái vậy. Dạ chưa. Bây giờ người ta quen trước mình mà bây giờ. Cuối cùng em điện với cổ thì cổ trả lời như thế nào? Thì cô nói thời gian là em biết là thời gian đó là kiểu như anh Nam đi lính thì cũng có thể nói chuyện qua lại hai người vậy đó. Nhưng mà bây giờ em xác định em xác định lại với anh Nam thì anh Nam kêu là nói chung mấy cô đó thì chỉ là quen vui vậy thôi, còn ảnh xác định là tiến tới với em, nên từ đó em cho cơ hội lần nữa. Dạ, bỏ qua cho không có để ý gì tới nữa hết. Em mới giới thiệu ảnh với dắt về gia đình thì mới Tết năm ngoái. Gia đình phản ứng như thế nào? Dạ, gia đình em thì trước đây là cũng có nghe tin em quen người Bình Dương, nhưng mà kiểu như không có chính thức là ra mắt, chỉ là biết vậy thôi. Gia đình nhà em thì cũng không có đồng ý lắm, tại vì là em ở Bình Định còn anh ở Bình Dương thì cũng chung chữ Bình đó, gần nhưng mà xa, tuy gần mà xa. Em con út rồi nên má muốn quen người ở gần á. Giờ kêu ở xa như vậy lấy chồng xa thì ba mẹ không có muốn. Và muốn em kiểu như là công việc của anh Nam thì chưa có ổn định lắm á, nên là muốn em có một cái cho mình cơ hội khác lựa chọn. Thời gian đây là ba mẹ em là cũng đồng ý rồi nên em mới dẫn về. Em thì cũng hay chở Lâm về nhà chơi lắm. Thì mới đầu thì em cũng không thích bắt mắt, mà mẹ em cũng không thích. Mẹ cũng không thích luôn. Mẹ cũng thích. Nhưng mà mẹ thì Lâm thì xuống cũng hay nói chuyện với mẹ á. Thì mẹ cũng mến Lâm thì khéo ăn nói, cũng khéo ăn nói, cũng biết trên nhường dưới vậy đó, và cũng gọn gàng. Nói chung là tươm tất, nói chung nấu đồ ăn cũng ăn ngon, cũng ăn được. Cũng dự định là năm sau cưới vậy. Rồi có cầu hôn nhau chưa? Cầu hôn thì chưa. Mà gia đình hai bên có biết chưa? Gia đình hai bên có biết là sẽ làm cưới chưa? Dạ tại thống nhất qua ba mẹ rồi mới tính tới. Nhưng mà tại sao tính ngày cưới rồi mà chưa có cầu hôn sao cưới? Bên đây ngại chị. Nhiều khi em kêu để em mua nhẫn em cầu hôn nha. Có nói vậy luôn hả? Người ta cầu thì người ta cầu chứ còn phải cầu chứ cầu nói em trước. biết mà nói trước để đỡ phải tốn chị. Trời đất ơi. Là sao? Sau hôn nhân thì tụi em lo lắng về vấn đề là kinh tế thôi. Còn về con người của nhau thì hiểu biết được. Dạ. Phải không? Dạ. 7 năm là một thời gian rất là dài. Còn một số lặt vặt gì đó cằn nhằn nói nhiều gì đó chị nghĩ nó cũng là cái nhỏ. Nếu mà tình yêu mình đủ lớn để mình vượt được qua hết. Kinh tế thì cũng sẽ từ từ rồi ổn định ha. Nhưng mà khi mà đến với chương trình thì mục đích của chương trình luôn luôn muốn những người tham gia chương trình sẽ hứa với nhau sẽ thay đổi điều gì đó, hoặc là sẽ nói điều gì đó cho đối phương được yên tâm. Đó là cái giá trị của chương trình Yêu Là Cưới là như vậy. Thì bây giờ ngày hôm nay hai bạn có muốn nói điều gì với nhau không? 7 năm nhưng đôi lúc nhiều khi chúng ta cứ ngại, chúng ta chưa nhìn thẳng mặt nhau một lần để nói những cái điều thật lòng. Đây em cũng có món quà. Sao nói là không thích quà? Anh cũng xin hứa là anh sẽ luôn lo lắng chăm sóc cho em đến suốt cuộc đời này, và luôn làm cho em yên tâm
Và anh cũng hứa với ba má là ba má yên tâm để Lâm gả cho con là đúng chứ không có sai. Rồi, nói được thì làm được nha. Lâm, chia sẻ cảm xúc của bạn như nào? Nói đi em, mình nghĩ như thế nào mình nói như vậy, cảm xúc của bạn lúc này. Dạ thì món quà này anh Nam chuẩn bị là em cũng rất bất ngờ. Những lời mà tình cảm thì ảnh là Không có quen nhận quà cái gì đó. Tôi hiểu Sao? dễ sợ luôn. hôm nay tham gia chương trình thì tụi em cũng muốn làm ngày hôm nay sẽ là ngày kỷ niệm cho thời gian yêu nhau của tụi em, để sau này có thể xem lại chương trình mà nhớ đến ngày hôm nay. Và hôm nay anh Nam cũng ở trước khán giả rất nhiều người, ảnh cũng nói lời yêu thương như vậy thì em cảm nhận thêm được tình cảm thật sự của ảnh dành cho em. Và em cảm ơn chương trình là đã tạo cơ hội, điều kiện cho tụi em có thể thể hiện được tình cảm của mình cách chân thật nhất. Rồi, cảm ơn em. Cố gắng nha, hãy lo lắng cho cô ấy, nắm tay nhau thật chặt. Chúc hai bạn sẽ hạnh phúc. Còn ngay bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau đến với vòng xoay may mắn. Nhưng mà Lâm nè, hỏi thiệt, bây giờ nếu mà có nhận quà thì có khóc nữa không? Bình tĩnh ra. Dạ, nhận bình vú thì khóc. Bình vú là Nhưng mình vú. mình sửa. Mình vú là mình vậy. Rồi, các bạn sẽ có cơ hội nhận về cho mình là một combo váy cưới cao cấp trị giá 15 triệu đồng đến từ Linh Nga Bridal, hoặc là một suất chụp ảnh cưới trọn gói đến từ Allen trị giá cũng 15 triệu đồng, một voucher quà tặng trị giá 2 triệu đồng đến từ Mom and Baby Casting. Chúng tôi còn có một thẻ xem phim Cinebox trị giá 1 triệu đồng. Và đặc biệt là 4 bình vú may mắn thần thánh. Giờ đó là 4 cơ hội cho bạn khóc nữa đó. Xin mời bạn. 4 bình vú may mắn. Hãy quay đi nào. Yeah. Vô, vô. Giờ mà giờ 4 bình vú thì biết làm sao đó. Để xem nhá. Phần quà của các bạn sẽ nhận được đó chính là và đó là quá luôn. Rồi, thẻ xem phim. Phần quà của bạn là một thẻ xem phim sẽ mất trị giá 1 triệu đồng. Trời ơi, mém được người ta khóc ở đây rồi. Vậy quá, chúc mừng hai bạn. Thưa quý vị, và bây giờ thì thời lượng phát sóng đã hết rồi quý vị ạ. Hẹn gặp lại quý vị vào lúc 15 giờ thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV7 Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Quý vị, nếu như có bỏ lỡ bất kỳ một tập nào, TV cũng hãy xem lại thông qua kênh MCV Media trên YouTube cũng như là cổng thông tin Love TV quý vị nhé. Hãy nhớ ấn nút subscribe để ủng hộ chúng tôi và hãy theo dõi các cặp đôi thông qua fanpage Yêu Là Cưới. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại. Cưới. Nó ủa sao em đoán được hay vậy, em ghê quá, tự khai luôn vậy. Cứ nhớ với em anh sẽ thay đổi. Ti thì chị chia tay lâu lên để Vi được nhiều quà. Lúc nào em cũng tin anh hết. Em tin anh, mình đi tới cuối con đường. Hãy đến với Yêu Là Cưới vào lúc 15 giờ thứ Bảy hàng tuần trên HTV7.